Mẹ dậy rồi à? Ừ, con dậy rồi con. Vâng. Con dậy muộn vậy. Vâng. Mấy hôm vừa rồi mưa lũ quá nên là con mệt quá nên bây giờ con mới dậy được. Hôm nay cũng may là trời nó cũng nắng trở lại rồi. Nước. Vâng, con xin. Mẹ nước đi. Thế hôm nay con có ra cửa hàng không? Đã ấy chưa? Hôm nay con đã dọn đồ ra quay lại cửa hàng để bán chưa? Có cần mẹ giúp gì không? Mẹ ra mẹ hộ. Hôm nay con cũng đang tính là ra ngoài cửa hàng để xem là tình hình bão với lại lũ lụt xem nó như thế nào thì con mới dọn đồ ra mẹ. Nhưng mà hôm qua con đọc thông tin thì sắp tới lại có một cơn bão nữa nên là con cũng không biết là có nên dọn đồ ra để bán bây giờ hay không, hay là để cửa hàng tạm nghỉ vài hôm. Mẹ cũng có nghe thông tin là sắp tới sẽ có cơn bão tiếp đấy. Và dự báo là sẽ mưa lớn, sẽ ảnh hưởng nặng nề đấy, cho nên là tốt nhất thì con cứ để từ từ để dọn hàng ra để theo dõi mấy hôm nữa xem sao đã. Vâng, Không con dọn ra xong rồi là có mưa bão ngập xong rồi lại phải chạy hàng thì vất vả lắm. Vâng, con cũng đang tính là như vậy, đành phải để cửa hàng tạm nghỉ bán hàng một thời gian với mẹ, bởi vì là cái đồ đạc ở nhà mình thì dân làng vẫn còn đang gửi ở đây, vẫn còn đang bừa bộn, cũng chưa thấy họ đến lấy về ấy. Sau cơn bão vừa rồi thì bà con thiệt hại về hoa màu cũng rất là nặng nề. Vâng. Cái trang trại của con như nào, có ảnh hưởng nhiều không? Mẹ nhắc đến thì con mới nhớ hôm vừa rồi thì con cũng ra cửa hàng để dọn dẹp, cũng chưa có thời gian để lên đấy, chắc lát nữa thì con sẽ chạy lên đấy luôn. Mà hôm vừa rồi thì con dọn đồ ngoài cửa hàng ấy, thì mọi người xung quanh đấy với lại công nhân của con cũng giúp con rất là nhiều để chuyển đồ đạc đến nơi an toàn được. Thì sau khi đấy thì con cũng đi giúp mọi người ở khu thị trấn đấy để dọn đồ để tránh bão, thì là cũng vội quá, con cũng chưa lên trang trại kiểm tra được. Nhưng mà địa hình ở trên đấy thì nó cao, con nghĩ là nó cũng ổn thôi mẹ. Nhưng mà lát nữa chắc là con vẫn sẽ lên trên đấy để kiểm tra lại xem là tình hình nó như thế nào, bởi vì trận lụt vừa rồi nó cũng rất là nghiêm trọng, mà con cũng thấy bà con ảnh hưởng khá nhiều và thiệt hại khá nhiều đấy. Thế mẹ cũng nên trang trại cùng con, hai mẹ con mình nên xem là có thiệt hại gì thì hai mẹ con mình nghĩ cách khắc phục. Con cảm ơn mẹ đã nghĩ cho con, nhưng mà con nghĩ là một mình con lên đấy con vẫn khắc phục được hậu quả mẹ, nên là mẹ cứ ở nhà đi. Hôm nay mẹ có đi đâu thì đi, hoặc là có ở nhà nghỉ ngơi thôi, bởi vì bây giờ vẫn còn đang bão lũ. Mẹ đợi con tí, con nghe điện thoại. Alo, ai đấy nhỉ? Được rồi. Bạn đang cho người cắt hàng rồi á? Được rồi, thế để tôi lên tôi xem hàng. Tôi nghĩ là tôi sẽ giúp được bạn mà. Được rồi, bạn gửi vị trí cho tôi đi, rồi tôi sẽ lên luôn. Ok, chào bạn nhé. Mẹ có chuyện gì vậy con? Không có gì nghiêm trọng đâu mẹ. Cậu Alex ấy, đợt vừa rồi vườn cây ăn quả của cậu ấy rất là nhiều nhưng mà thiệt hại khá là lớn. Vâng, nên là cậu ấy đã gọi điện cho con để có một vườn bưởi đã đến thời kỳ thu hoạch rồi, nhưng mà cậu ấy chưa có đầu ra trong cái mùa lũ này, nên cậu ấy gọi điện cho con là nên có thể giúp đẩy hàng cậu ấy đi được không. Nên là chắc là bây giờ con sẽ lên cho cậu ấy trước rồi con mới lên trang trại, bởi vì cậu ấy cũng giúp đỡ con rất nhiều trong lúc con khó khăn ấy. Nên là bây giờ cậu ấy cần con cũng không thể không giúp cậu ấy được. Thì con đi đi, Vâng. đi giải quyết công việc đi. Mẹ ở nhà thì lúc con đến lấy đồ thì mẹ phụ giúp. Vâng, thế thì con xin phép con đi đấy ạ. Về uống nước đi. Nước con đi. Nếu mà con có về muộn thì mẹ cũng không phải đợi cơm con đâu. Thì con đi đấy. Con đi nhé. Vâng.
Sáng nay loa phát thanh ở đây đã thông báo là một vài ngày nữa là lại có bão tới. Mình lo lắng cho người dân ở đây quá. Vừa mới một trận lũ lụt xảy ra xong. Mong là trận bão này sẽ không gây ảnh hưởng gì nhiều. Mình cũng cần phải chuẩn bị một số thứ để khi trời mưa to mình không đi ra được khỏi nhà thì mình vẫn có củi đun và vẫn có đồ ăn. À, đây rồi, cậu Alex đây rồi. Chào Alex. Đúng nhỉ? Cây gì đấy rồi. Cậu Dương ạ, đây là toàn bộ lô hàng mà hôm nay tôi đã định giao cho bên cậu đây. Tôi cũng đã nói chuyện với cậu qua điện thoại rồi. Lô hàng này khoảng bao nhiêu quả này hả Alex? Số lượng ở đây thì tôi dự tính là khoảng 3.000 quả trong lô hàng này. Bưởi ở đây thì cậu cứ yên tâm về mẫu mã, chất lượng nữa. Bạn xem. Quả rất là đẹp. Về mẫu mã như này thì tôi thấy khá ổn rồi, nhưng mà không biết chất lượng nó như nào. Chất lượng thì tôi cũng đã ăn thử rồi, bưởi cũng đã đạt rất là ngon rồi đấy. Tôi cũng định là để một vài hôm nữa mới thu hoạch cơ, nhưng mà như bạn thấy đấy, do chịu ảnh hưởng của mưa bão đợt trước ấy, nhưng mà tôi cũng bị thiệt rất là nhiều vườn bưởi, bị nước dâng ấy, nên là không kịp thu hoạch, nên là cũng đã bị mất khá là nhiều. Tôi nghĩ là với mẫu mã như này thì lô hàng này chắc là tôi vẫn đẩy đi hộ cậu được, chưa không có vấn đề gì đâu. Vậy thì tốt quá, cảm ơn cậu. Tôi cũng rất là muốn giao được nhiều hàng cho cậu ấy, nên mong cậu giúp tôi đẩy số hàng này đi. Không sao đâu, cái chuyện đấy chúng ta là bạn mà, chắc cái này vẫn trong tầm xử lý của tôi được. Bây giờ ở trong này có con công nhân, có con cắt nhiều nữa không hả cậu? Cũng đang cắt sắp xong rồi. Cô Lan cũng đang thúc giục anh em là cắt nốt để đuổi giao cho cậu đây. Vậy cậu có thể đưa tôi vào trong vườn xem nó như nào được không? Được rồi, vậy cậu đi vào trong. Cậu đi vào trong này. Ở trong này thì vẫn còn bưởi chưa cắt. Cái vườn này của cậu cây cối khá là tốt đấy. Đấy, như cậu thấy đấy, vườn bưởi này cũng khá là đẹp đấy. Bên tôi chăm sóc rất là kỹ. Chất lượng quả như đây, những quả này tôi đang để thu hoạch lần sau ấy, bởi vì chưa đạt chuẩn ấy, nên chúng tôi đã chọn hết những quả đẹp để riêng cho cậu đấy. Cũng thật may mắn cho cậu khi mà vườn bưởi này tôi thấy ở địa hình khá là cao đấy, nên là đợt vừa rồi với không bị ngập úng, nhưng mà cậu cũng quyết định sáng suốt đấy, khi mà cắt trước để đẩy hàng đi như này, không có cơn bão sắp tới thì tôi thấy rất là nguy hiểm đấy. Tôi cũng suy nghĩ rất là nhiều ấy, tôi cũng định để lại, nhưng mà với cái thời tiết như này ấy, lại do đợt mưa bão đợt trước ấy, thì tôi cũng bị ngập úng mất khá là nhiều bưởi ấy. Bây giờ thiệt hại cũng chưa biết là bao nhiêu nữa, nên tôi cũng rất là lo ấy. Nên là tôi mới cho anh em cắt sớm đi. Bây giờ mà cứ cố giữ để lại ấy, thì sợ mưa bão nó ảnh hưởng đến thì không được. Thật sự thì cũng không biết phải nói gì, nhưng mà như cậu nói như thế thì tôi cũng rất là buồn cho cậu. Hy vọng là cậu có thể khắc phục những hậu quả do cơn bão vừa qua để lại. Tôi thấy bà con cũng bị mất đi rất là nhiều về hoa quả, rồi lẫn hoa màu và những tài sản của gia đình nữa. Nhưng mà hôm qua nước lũ nó to quá thì trang trại của tôi thì tôi cũng chưa lên xem được, cũng không biết là có ảnh hưởng gì không. Nhưng mà cũng hy vọng là thiệt hại của cậu không quá nặng nề. Tôi cũng cảm ơn cậu. Thế tình hình ở trang trại của cậu với lại ở công ty của cậu như thế nào rồi? Chỗ cửa hàng của tôi ấy thì tôi đã cho công nhân và mọi người, hôm đấy thì tôi cũng ra nhận được thông báo thì cũng cùng mọi người đã chuyển đến nơi an toàn rồi. Còn trên trang trại ấy thì từ hôm đấy nước lũ nó ngập, cũng không có lối đi, nên là tôi cũng chưa lên đấy để kiểm tra được. Thì tôi cũng đang bảo là xong công việc ở đây với cậu thì tôi cũng chạy đến đấy để xem tình hình trên đấy nó như nào rồi. Nhưng mà khu trang trại đấy thì địa hình khá cao, tôi nghĩ là nó ổn thôi đấy. Vậy à? Cũng may là không sao. Tôi thì bây giờ
tình trạng bưởi của tôi thì cũng chưa biết được, nước bây giờ mới đang rút, không biết là thiệt hại như thế nào, chúng tôi cũng chưa thống kê được ấy. Chỉ mong là trời không mưa nữa, không ngập nữa thì chúng tôi xem thu hoạch lại được bao nhiêu, chứ cứ để như vậy thì rất là thiệt hại cho người dân. Như vậy tôi cũng thấy buồn cho cậu quá. Nhưng mà cậu cũng đừng lo. Nếu mà có vấn đề gì về hàng hóa thì cậu cứ điện cho tôi. Tôi nghĩ là tôi có thể giúp được cậu nhiều trong cái mảng hoa quả này. Cảm ơn cậu rất là nhiều nhé. À đúng rồi, vậy cậu có muốn ăn thử không? Để tôi bảo cô Lan bổ mang ra đây cho cậu. Không cần đâu anh Đấy ạ. Tôi vào đây và tôi đã thấy cây cối của cậu xanh tốt như này. Với lại đất không bị ngập nước thì không ảnh hưởng gì đến chất lượng của quả đâu. Với lại cậu cũng đã có nhiều năm kinh nghiệm trong việc chăm vườn này rồi, nên là tôi tin tưởng tuyệt đối ở cậu, nên là không có gì tôi phải thử. Bây giờ cậu cứ cho mọi người đóng hàng rồi cho xe cho tôi rồi trở về kho của tôi như lần trước ấy. Xe của tôi cũng đến đây rồi đấy. Chắc là họ cũng chuẩn bị cho bốc luôn rồi đấy. Được rồi, thôi tôi đi ra ngoài này. Xách hết vào đây, chú về bé, xách hết vào đây. Chú ơi, lại sang em, cháu về trước này. Cân để Thế thì cậu cứ cho người đóng nốt được thôi, cho cân chơi thôi. Và cho 4 dọc. Đấy xịt rồi. Đây. bây giờ cô Lan cũng đang cho cân và bốc lên xe rồi tôi sẽ chở đến kho của cậu. Thì, có gì thì cậu cứ bảo người của cậu ở kho ấy, thì lát nữa xe chở đến thì xuống hàng. Cái cân rồi. Được rồi, cậu cứ yên tâm. Vậy là phiền cô Lan giúp tôi ghi lại mã cân rồi số liệu nhé. Dạ vâng, cậu yên tâm. Bây giờ cũng muộn rồi, chắc là tôi đi lên trang trại của mình luôn thôi. Vậy à? Thì cô Lan cũng giúp tôi cho hàng lên xe rồi bảo lái xe trở về cái kho của tôi nhé. Dạ vâng, từ này thì cậu cứ yên tâm. Tôi, đây là công việc thường ngày của tôi mà, nên là cậu không có gì phải lo lắng đâu. Thôi, cảm ơn anh nhé. Thôi, Cảm ơn nhé. chào cậu nhé. Không có gì đâu, tôi đi trước thôi. Vâng, chào cậu ạ. Hết tuần đi. Rau mấy cái số đầu cho đóng. Con đến này con. Ngồi đi con. Vâng, xin lỗi. Mấy hôm vừa rồi mưa bão nhiều, ngập lụt nên là con cũng không sang chơi với bác được. Không biết là nhà mình có bị ảnh hưởng gì nhiều không bác? Nhà bác thì không bị ảnh hưởng thiệt hại gì con ạ. Thế còn bên nhà con thế nào, có bị ảnh hưởng gì không? May mắn là nhà con cũng không bị thiệt hại nhiều bác ạ. Không biết là cửa hàng của anh John có bị ngập lụt nhiều không bác nhỉ? Mấy hôm nay con gọi điện cho anh John mà không liên lạc được, con thấy lo quá. Chỗ cửa hàng của John thì cũng bị ngập đấy cháu ạ. Thế nhưng mà cũng nghe thông tin bão lũ về cho nên là John cũng với anh em là chuyển hết hàng về nơi an toàn rồi, cho nên là không bị thiệt hại gì đâu.
chỉ có là mấy hôm là John nó bận quá, chuyển của nhà xong lại hộ hàng xóm xung quanh thị trấn đấy, John nó mệt cho nên là không để ý đến điện thoại đâu các bạn. Vâng, bác nói thế thì con cũng yên tâm rồi. Mà không biết anh John đi đâu rồi nhỉ bác? Con đến đây cũng không thấy anh John đâu. Mấy hôm nay con không liên lạc được thì con cũng muốn gặp anh ấy để nói chuyện một chút ạ. Mấy hôm nay ấy, công việc cái John nó cũng mệt nên là hôm nay cũng ngủ dậy muộn, nhưng mà vừa dậy thì lại có điện thoại của cậu Alex ấy, nhớ gọi đi giải quyết công chuyện gì đấy, cho nên là John nó vừa đi rồi cháu ạ. Vừa đi thì cháu đến. Vâng, bác nói thế thì cháu cũng yên tâm rồi. Hôm nay cháu sang đây thì cũng muốn gặp anh John để hỏi anh ấy chút chuyện, nhưng mà anh ấy lại không ở nhà. Thế có chuyện gì, hai đứa có chuyện gì à? Thế cháu có thể nói với bác nghe được không? Thời gian này cháu thấy anh John lạ lắm. Bác có thấy anh ấy hay đi cùng cô gái nào khác không? Hôm nọ anh ấy trên đường đưa cháu về ấy, thì cháu thấy anh ấy gặp một cô gái mà nói chuyện rất là vui vẻ. Cháu cũng không biết cô gái là ai. Không, bác cũng không thấy John nó đi cùng cô gái nào cả. Có thể là đấy là khách hàng, đối tác của John thôi. Cháu cũng không phải suy nghĩ nhiều. Còn tính của John thì cũng rất là tình cảm. Hai mẹ con bác cũng hay nói chuyện, mà John cũng rất hay tâm sự. Thì không thấy John nhắc đến cô gái nào cả cháu ạ. Bác ạ, cháu nghĩ không phải là đối tác hay là khách hàng của anh John đâu ạ. Cháu thấy cô gái ấy rất là quê mùa, ăn mặc thì không được sang trọng. Nhưng mà cháu không hiểu vì sao anh John lại quan tâm cô gái ấy như vậy. Cháu không phải suy nghĩ nhiều đâu cháu ạ, tại vì là John bây giờ cũng chuyển sang làm trang trại ấy. Thì đối tác của John thì tại vì trong nghề việc làm trang trại này cũng không nhất thiết để ăn mặc sang chảnh, hoặc là đấy là một người làm công nhân làm trong trang trại của John chẳng hạn, nên là cháu không phải lo nghĩ nhiều quá. Anh John có lên trang trại à bác? Đúng rồi con ạ. John nó có làm thêm một cái trang trại nữa. Vậy mà mấy lâu nay con về nước, con cũng chẳng thấy anh ấy nói cho con biết gì cả. Công việc của John cũng bận ý. Từ khi về nước đấy cả cửa hàng xong lại làm thêm trang trại nữa, cho nên là John cũng bận, cho nên là ít có thời gian, chắc là chưa kịp nói với con thôi. Vâng, mà anh John ở trên trang trại không biết là anh ấy làm gì hả bác? Bác cũng nghe nói là trên đấy là John nó trồng cây ăn quả, chứ còn bác cũng chưa được lên đấy cho nên bác cũng chưa biết rõ. Vâng, bác nói thế thì con cũng yên tâm rồi. Con chỉ sợ anh John rung động người con gái nào khác thì con cũng đau lòng lắm. Dạo này John nó cũng bận, nó cũng quá tập trung vào công việc đó. Bác nghĩ là cũng không có thời gian để ý một cô gái nào khác đâu, cho nên là cháu cứ yên tâm. Vâng. Giờ thì con ở đây ăn cơm với bác nhé. Giờ bác đi nấu cơm xong rồi là hai bác cháu đi ăn cơm. Chứ còn John thì chắc là không về kịp ăn cơm được. Dạ thôi, hôm nay con có một chút việc cần giải quyết ấy, nên là không ở lại ăn cơm với bác được. Hẹn hôm khác con rảnh để con đến chơi với bác xong á. Thế à? Thế thì thôi cháu không bác vậy. Vâng. Con xin phép ạ. Con đi nhé. Vâng. Con nào rảnh thì lại sang chơi với bác. Vâng ạ. Mình cũng không biết nói thế nào cho con bé nó hiểu. Có vẻ như là con bé nó rất thích John, nhưng mà con trai mình thì chỉ coi nó như là em gái thôi. Con trai mình cũng phải có quyền lựa chọn hạnh phúc riêng cho nó. Chuyện tình cảm thì mình không có thể ép buộc nó được. Rồi quyết định của con trai mình như thế nào thì mình cũng ủng hộ.
quá. Trên này khu vực bên này không bị ngập nước. Trời nắng lên thì đất cũng khô mặt luôn rồi. Khu vực ở bên kia thế đất trũng hơn, không biết có bị ngập nước không nữa. Mình cứ đi quanh khu vườn kiểm tra một vòng cho nó chắc chắn. Nếu mà có thiệt hại gì thì mình có khắc phục. Thật may quá. Ở phía bên này cũng không bị ảnh hưởng gì. Tất cả mọi thứ vẫn ổn. Như vậy là mình không có thiệt hại gì cả. Nhưng mà sau trận bão này có lẽ là mình cũng phải cho người bón thêm phân để chăm sóc cho cây hồi thôi. Cũng mưa nhiều nên là sợ rễ nó bị ảnh hưởng. Cô Tiểu Hoa, cô đang làm gì vậy? Anh Tôn vừa đến à? Tôi vừa mới đến. Tôi thấy những cái này không sử dụng được nữa nên là tôi đang bẻ đi để mang vào làm củi đun. Đúng rồi, những cái này thợ người ta không sử dụng được nữa thì cô cứ tận dụng làm củi đun. Vâng, thế anh vào nhà đi để tôi vào lấy nước cho anh. Thôi cô cũng nghỉ tay một tí đi vào đây uống nước. Trời vừa bão lũ xong nắng gắt quá cô Tiểu Hoa. Vâng, anh đợi tôi một lát tôi vào lấy nước nhé. Tôi xin. Anh đến thăm trang trại à? Đúng rồi. Tôi hôm nay tôi đến kiểm tra xem là hôm vừa rồi mưa bão ấy thì vườn có bị ngập nước hay không ấy. Mấy hôm vừa rồi mưa lũ anh tôi cũng không đi làm gì được ấy. Tôi cũng xuống kiểm tra trang trại giúp anh thì có mấy chỗ bị úng nước thì tôi cũng khơi dòng để cho nước chảy đi để đỡ bị ngập úng ấy. Vậy thì cảm ơn cô Tiểu Hoa quá. Vậy còn cửa hàng của anh John thì sao? Có bị thiệt hại gì không? Cảm ơn cô Tiểu Hoa đã hỏi thăm nhưng mà cửa hàng của tôi thì cũng không có thiệt hại gì đâu. Bởi vì là hôm đấy khi nghe được thông tin là có nước lũ về ấy, nên là tôi và mọi người ở cửa hàng cũng có người dân ở đấy giúp đỡ nữa, đã chuyển hết bàn ghế và những đồ gỗ lên nơi an toàn rồi, nên là không có thiệt hại gì về tài sản cả. Hôm đấy tôi đi ra chợ để mua một chút đồ ấy. Thế là tôi thấy mọi người cũng đang dọn đồ. Xong rồi tôi hỏi các cô ở đấy thì mới biết là chuẩn bị có lũ ấy. Thế là tôi cũng giúp mọi người dọn đồ. Tôi định lên chỗ cửa hàng của anh John nhưng mà không kịp lên thì nước lũ đã lên rồi. Hôm đấy cô Tiểu Hoa cũng đi ra ngoài đấy à? Vâng, mấy tôi cũng ra chợ ấy. Hôm đấy thì sau khi dọn cửa hàng xong ấy, thì tôi cũng thấy người dân cũng đang chạy lũ. Thế là tôi cũng đi giúp mọi người chuyển đồ lên nhưng mà cũng không gặp cô Tiểu Hoa. Thế sau đấy thì tôi cũng bảo là lên trang trại nhưng mà lúc đấy nước lũ dâng lên rồi nên là cũng không có đường lên. Nên hôm nay tôi mới đến được, thực sự là tôi cũng lo. Nhưng mà khi tôi đến đây thì kiểm tra trang trại một vòng thì cũng không thấy có thiệt hại gì nên là tôi yên tâm hơn nhiều rồi. Vâng, và cũng may mắn là anh John làm trang trại ở đây thì cũng khá là cao giáo nên là nước cũng không ngập đến. Chỉ là mưa to quá thì bị trũng nước thôi. Tôi cũng khơi dòng nước cho nó chảy đi rồi. Cũng may là có cô Tiểu Hoa ở đây. Hôm đấy nhận được thông báo nhưng mà nước lũ lên nhanh quá nên là
mọi người làm trang trại này cũng không có chuẩn bị và cũng không đi lên đây được. Với lại bây giờ nước cũng rút rồi nhưng để lại hậu quả nặng nề lắm cô Tiểu Hoa. Ngoài thị trấn thì có những nhà cửa bị ngập và cuốn trôi đi rất là nhiều đồ đạc trong gia đình. Vâng, tôi cũng thấy thiệt hại khá là nặng nề cho người dân đấy. Tôi cũng rất là lo lắng cho mọi người nhưng mà cũng không biết làm nào nữa, thiên tai ập đến nên là mình cũng không thể làm gì được. Thật sự hôm đấy thì tôi cũng rất là lo cho cô Tiểu Hoa, với lại cũng lo cho trang trại nữa, bởi vì là chỉ sợ nước nó ngập lên đây thì sẽ không an toàn cho cô Tiểu Hoa. Với lại cậu Alex ấy, những vườn cây ăn quả của cậu ấy sau trận bão này ấy, thì cậu ấy cũng bị thiệt hại khá nặng nề. Hôm qua như tôi thấy thì những cái vườn cây của cậu ấy bị ngập úng rất là nhiều và phải thu hoạch quả sớm, mà bây giờ những cái quả đấy thì cũng không thể bán đi được nữa cô Tiểu Hoa ạ. Vậy thì thật là đáng buồn. Thiên tai bão lũ thì cũng không ai mong muốn cả. Tôi cũng hy vọng là anh Alex sẽ sớm khắc phục được hậu quả nghiêm trọng này anh John ạ. Hôm qua thì tôi cũng đã nói chuyện với cậu ấy, và sáng nay thì tôi cũng định lên để kiểm tra hết trang trại một vòng và thăm cô Tiểu Hoa luôn. Nhưng mà cũng nhận được điện thoại của cậu ấy nên là tôi đã đi giải quyết giúp cậu ấy một khu vườn. Mà khu vườn đấy thì quả bưởi đấy rất là đắt tiền. Cũng may là ở địa hình cao nên là không bị ngập, nên là cậu ấy đã cho người công nhân của cậu ấy cắt xuống, và tôi đã giúp cậu ấy đẩy chuyến hàng ấy đi. Chứ không thì để lại có bão sắp tới nữa rồi nên là cậu ấy cũng rất là lo ấy. Vâng, vậy thì tốt quá. Anh với anh Alex giúp đỡ được với nhau như vậy thì tôi cũng thấy rất mừng cho hai anh. Đúng rồi, tôi với Alex là bạn, cậu ấy cũng đã giúp đỡ tôi rất nhiều. Nên là bây giờ cậu ấy cũng thiệt hại như thế này thì tôi giúp được cậu ấy cái gì thì tôi sẽ cố gắng hết mình. Vâng, mà sáng nay tôi cũng nghe đài phát thanh ở đây thông báo ấy là chuẩn bị có cơn bão nữa lại đến, nên là tôi cũng đang phải chuẩn bị một chút củi, với lại tôi tính là đi chợ mua một chút đồ nữa, để kẻo mà mưa bão không ra được khỏi nhà thì tôi vẫn có đồ để sử dụng ấy. Hôm nay tôi lên đây thì cũng đang định nói chuyện đấy với cô Tiểu Hoa. Chắc vài ngày nữa thôi ấy, lại có một trận bão mới. Nghe thông tin là trận bão đấy ấy, nó rất là mạnh và sức tàn phá của nó rất là ghê gớm. Nên là cô Tiểu Hoa hãy cứ chủ động chuẩn bị những đồ dùng cần thiết, củi đun với lại thức ăn. Không có mấy ngày nữa bão về thì cũng không biết là có đi mua được không, mà bây giờ mưa gió ra khỏi nhà thì cũng rất là nguy hiểm. Tôi cũng chuẩn bị một số đồ rồi, nên là anh Tôn không cần phải lo lắng đâu. Đồ ăn thì chút nữa tôi cũng đi chợ mua thêm nữa là tôi nghĩ là ổn rồi. Tôi cũng vội quá nên là không mua đồ được gì nên cho cô Tiểu Hoa, bởi vì cậu Alex gọi thì tôi cũng phải đi gấp. Hay là cứ thiếu thứ gì thì để lát nữa tôi chạy đi sắm cho cô Tiểu Hoa, chứ bây giờ cô Tiểu Hoa ở đây thì cũng chưa đi làm được gì nhiều ấy. Thì, tôi nói thì sợ cô Tiểu Hoa lại suy nghĩ, nhưng mà thực sự là không có ý gì đâu. Nếu mà cô Tiểu Hoa không còn tiền để mua đồ thì tôi sẽ đưa cho cô Tiểu Hoa để cô đi sắm về giúp tôi trong những ngày bão lũ sắp tới. Không cần đâu anh Tôn ạ. Dạo gần đây tôi cũng đi thu hoạch ấy, tôi cũng đi bán hàng ở ngoài chợ, nên là tôi cũng có đủ tiền để chi tiêu cho bản thân mình ở đây. Tiền của tôi làm ra bây giờ tôi không cần phải đưa cho ai nữa, cho nên là tôi cũng ổn. Anh Tôn không cần phải làm như vậy đâu. Được như vậy thì tốt. Còn nếu có khó khăn gì thì cô cứ nói với tôi, thì tôi lúc nào cũng sẵn sàng giúp đỡ cô đừng suy nghĩ gì cả. Vâng. Mà tôi thấy mấy luống rau hôm nọ tôi với cô cùng gieo ấy, bây giờ nó cũng nảy mầm xanh tốt rồi. Vâng, chỉ còn mỗi một luống là nó chưa lên được mầm thôi. Còn những luống kia thì lên mầm hết rồi anh Tôn ạ. Sắp có rau để ăn rồi. Mà anh John này, tôi thấy còn một ít gạch ở đằng kia ấy, anh có dự định xây gì không? Đúng rồi, còn một ít gạch ở kia nhưng mà tôi cũng chưa dự định gì xây gì cả. Nếu mà cô Tiểu Hoa cần dùng làm gì thì cô cứ dùng đi. Tôi định làm quây những cái luống rau này lại ấy. Nếu mà có mưa thì đất nó cũng không trôi đi mà cũng không bị nát rau ấy. Đúng rồi, nếu mà như thế cũng hay. Thế thì cô Tiểu Hoa chủ động làm việc đấy nhé.
Vâng, tôi hỏi ý kiến anh xem là anh có xây gì không thôi. Không, mọi thứ ở đây thì cô cứ dùng thoải mái đi. Vâng, vậy thì tôi rất là cảm ơn anh. Hôm nay lên đây thì tôi cũng đã kiểm tra vườn rồi. Với lại chỗ ở của cô Tiểu Hoa thì cũng không có vấn đề gì sau trận bão ấy. Thì thôi bây giờ tôi cũng phải đi giải quyết công việc một chút. Thì chắc là hôm nay tôi không giúp được cô Tiểu Hoa công việc gì cả. Không sao đâu, anh đến đây là chơi là tôi cũng thấy vui rồi. Vậy anh cứ đi giải quyết công việc của mình đi. Được rồi. Thế cô Tiểu Hoa cứ lấy củi vào để dự phòng đi nhé. Thì tôi đi giải quyết công việc. Nếu mà xong sớm ấy thì tôi sẽ mua cho cô Tiểu Hoa một chút đồ lên đây để cô đỡ phải đi chợ đi lại cho vất vả. Không cần đâu anh John ạ. Em tính là lát nữa tôi sẽ đi thu hoạch xong ra chợ bán thì tôi tiện tôi mua đồ luôn. Mấy ngày tới mưa bão sẽ rất to đấy. Thì nếu mà mưa gió thì cô Tiểu Hoa nhớ ở trong nhà chứ đừng đi ra ngoài, không có sẽ rất nguy hiểm đấy. Cảm ơn anh John đã quan tâm đến tôi. Thôi bây giờ có lẽ tôi xin phép tôi đi trước. Dạ vâng, anh John về nhé. Thôi cô Tiểu Hoa cứ làm việc đi nhé. Vâng ạ. Bây giờ vẫn còn sớm, mình sẽ đi thu hoạch thanh long để mang ra chợ bán nữa. Không có mấy hôm nữa mưa lũ thì cũng không đi thu hoạch được. Hôm trước mình đã dặn bác kia là để lại thanh long cho mình rồi. Không biết cô ta là ai mà hôm nọ anh John nói chuyện với cô ta có vẻ rất là vui vẻ và thân thiết. Mà mình cũng nói chuyện với bác Hạnh rồi, nhưng mà bác ấy cũng chưa lên trang trại của anh John lần nào. Mình vẫn cảm thấy có điều gì đó không ổn ở đây. Mình phải hẹn gặp anh John để nói chuyện cho rõ ràng, để xem cô ta là ai. Vân lại gọi mình không biết có chuyện gì đây. Cô gái này phiền phức thật đấy. Alo, anh nghe đây. Anh John à, anh đang ở đâu vậy? Anh đang đi giải quyết công việc em ạ. Em muốn gặp anh một lát có được không? Có chuyện gì em nói luôn qua điện thoại đi. Thật sự là anh đang rất là bận. Chuyện này không thể nói qua điện thoại được. Em muốn gặp anh trực tiếp để nói chuyện cho rõ ràng. Được rồi. Vậy em gửi vị trí qua cho anh đi. Anh sẽ tới. Anh cũng có chuyện muốn nói rõ với em luôn. Được rồi, em sẽ gửi vị trí cho anh. Anh đến luôn nhé. Được rồi, chào em nhé. Vâng, em chào anh.
Cũng đầy gùi rồi. Bây giờ mình sẽ ra chợ bán đã. Chị ơi, cho em này thì cho em một cà phê sữa với cả trà sữa em vừa uống. Mình sẽ không để bất cứ cô gái nào được phép đến gần anh John. Chị vâng. Cô đã nhận được đâu đấy 15.000 nữa ạ. Rồi, có phải không phải đâu. Cùng đi. Nhắc con ta cắt là
quá, hôm nay thanh long mình đã được ngon nên là các bác ở chợ mua nhiều của mình. Nên bán nhanh hết. Bây giờ mình phải đi mua chút đồ về để dự phòng trong lúc mưa bão được. Trời ơi. Anh đến rồi à? Chào em. Em đến đâu chưa? Em đến một lúc rồi à? Anh ngồi xuống đây. Anh uống nước đi. Em ngồi đi. Đấy hôm nay em không liên lạc với anh nên lo quá. Em chỉ sợ anh có chuyện gì thôi. Mấy hôm nay trời mưa bão ngập lũ nên là anh bận hơn là nhiều. Cũng không để ý điện thoại. Công việc của anh thì ổn, sức khỏe là ổn nên là em không có gì để lo lắm. Mà hôm nay em hẹn anh ra đây có việc quan trọng thì có việc gì thì em nói đi. Anh phải đi giải quyết công việc, bây giờ anh không có gì ra. Hôm nay em hẹn anh ra đây thì cũng chỉ muốn hỏi là cô gái mà hôm nọ anh gặp trên đường ấy thì không biết cô ấy là ai và anh với cô ấy có mối quan hệ gì với nhau ạ? Thực ra đấy là mối quan hệ riêng tư của anh. Cô gái đấy cũng chỉ là người bạn bình thường của anh thôi. Anh nghĩ là em cũng không nên quan tâm quá trong cái góc độ công việc và những mối quan hệ riêng của anh ở ngoài xã hội như thế. Anh nói là người bạn bình thường nhưng mà nói chuyện là rất là vui vẻ. Cái điều vui vẻ đấy anh chưa bao giờ dành cho em cả. Nói chung là mỗi góc độ của một con người đều có những cảm xúc riêng. Thực ra thì với em có thể ở được dịp và hoàn cảnh khác của cô bài, cũng như cảm xúc của anh dành cho em cũng khác, nhưng mà tất cả cô ấy cũng chỉ là bạn anh, cũng giống như em là em gái của anh vậy. Em với cô ấy hoàn toàn khác nhau. Em với anh có hôn ước từ nhỏ, còn cô ấy chỉ là một người xa lạ. Nhưng mà anh lại nói chuyện rất là vui vẻ với cô ấy, còn với em thì lại không. Anh nghĩ là em đang quá nhạy cảm với mọi chuyện. Với tất cả mọi người anh đều đối xử tốt và vui vẻ như vậy, và anh cũng luôn đối xử tốt với bản thân em như thế, cho nên là em suy nghĩ ít thôi. Anh đang trách em sao? Em chỉ muốn quan tâm anh thôi mà. Anh không có ý trách em hay là có ý gì khác cả, nhưng mà hôm nay ngồi ở đây thì anh cũng muốn nói rõ luôn là anh không hề có tình cảm gì với em hết. Anh cũng chỉ có em như là em gái của mình thôi, nên là anh hy vọng em đừng kỳ vọng quá nhiều vào chuyện này. Anh không nghĩ đến cảm xúc của em à? Em đợi anh bao lâu nay, mọi người đều nghĩ em với anh là một cặp đẹp đôi. Anh cũng biết như vậy mà. Anh biết, nhưng mà anh chưa bao giờ yêu em cả. Có thể trước đây mọi người nói thì anh im lặng để cho êm chuyện, nhưng mà bây giờ anh nghĩ là đã đến lúc anh cần phải nói rõ cho em biết rồi. Anh không thể im lặng được như thế này nữa. Em đã can thiệp vào cuộc sống của anh quá nhiều rồi. Anh cảm thấy như thế không ổn chút nào. Vậy là những gì em làm đều vô nghĩa với anh sao? Em đã cố gắng rất nhiều nhưng mà anh lại nói là anh chưa từng yêu em. Anh thật sự rất là trân trọng em, nhưng mà với anh ấy, thì cái điều trân trọng đấy giống như là một người em của mình thôi. Anh không muốn tiếp tục im lặng nữa. Nếu mà anh cứ tiếp tục im lặng như thế này thì em lại cứ tiếp tục kỳ vọng. Anh không muốn điều đấy xảy ra. Vì hôn ước của chúng ta thì sao? Em sẽ không bao giờ từ bỏ đâu. Em yêu anh và anh cũng sẽ khiến anh phải yêu em. Vân này, chuyện tình cảm anh nghĩ là không thể ép buộc được đâu. Với lại em cũng đừng cố chấp như vậy. Ngày xưa mọi người vui vẻ với nhau thì có khi là người lớn người ta nói như vậy thôi. Chứ còn bây giờ anh nghĩ là em cũng đừng quan trọng quá về điều đấy. Em không cần biết. Em chỉ biết là hiện tại em rất là yêu anh và em chỉ muốn ở bên cạnh anh thôi. Vâng ạ, anh nghĩ là em đừng nên cố chấp như thế. Trong chuyện tình cảm này nếu mà em cứ cố chấp như vậy thì em sẽ là người đau khổ hơn. Với lại em cứ tiếp tục như thế này anh cảm thấy em sẽ đem lại phiền phức cho anh rất là nhiều. Như thế sẽ không tốt đâu. Tại vì cô gái đó đúng không? Cô ta xuất hiện thì anh thay đổi đúng không? Cô gái ấy chỉ là một người bạn bình thường của anh thôi, anh cũng đã nói với em rồi. Mà nếu mà không có cô gái ấy
thì anh cũng sẽ vẫn nói rõ ràng với em như vậy thôi. Em không tin. Cô ta có gì hơn em? Hay là vì cô ta nghèo khổ nên là anh thương hại? Vân này, anh nghĩ là em nên bình tĩnh lại đi. Em đừng để lòng ghen đánh mất đi ý chí của bản thân mình. Dù anh có đối xử với em như thế nào thì em cũng sẽ không bao giờ từ bỏ đâu. Nếu mà em cứ cố chấp như vậy thì anh cũng không biết phải làm sao, cũng không còn gì để nói nữa. Mà bây giờ đến giờ anh đi giải quyết công việc rồi. Em sẽ chứng minh cho anh thấy chỉ có em mới xứng đáng đứng cạnh anh thôi. Chuyện đấy anh nghĩ là để nói sau đi. Anh cũng không muốn nhắc đến chuyện này nữa. Mà anh đã nói rõ ràng với em rồi. Nếu mà bây giờ em có về luôn thì để anh đưa em về. Chứ anh cũng không có nhiều thời gian để ngồi đây để mà tranh cãi với em đâu. Thôi được rồi, em nghĩ là anh đang không được bình tĩnh. Anh cứ đi giải quyết công việc đi, chúng ta sẽ nói chuyện sau. Thật sự là anh không biết phải nói sao nữa. Anh đang rất là bình tĩnh. Mà thôi, không nói chuyện này nữa. Để bây giờ anh đưa em về xong anh còn đi giải quyết công việc. Vâng, vậy thì nhờ anh đưa em về. Đi, anh xem để giải quyết. Ai trông như kiểu cô Tiểu Hoa đi đâu về đấy kia? Cô Tiểu Hoa, cô đi đâu về thế này? Tôi vừa đi thu hoạch về, anh đi đâu về vậy? Tôi đi có chút việc. Trời nắng lắm. Cô lên xe đi để tôi đưa cô về. Chứ bây giờ đi bộ thì bao giờ về đến nhà được? Có bận không? Không, tôi bây giờ cũng không bận gì. Cô lên xe đi để tôi đi cô về. Lại là cô ta. Chào cô. Quen biết gì mà chào. Vân, tại sao em lại có thái độ như thế? Thôi cô Tiểu Hoa đừng để ý để tôi đưa cô về. Dạ không đâu ạ. Cô Tiểu Hoa đi thu hoạch gì về vậy? Tôi đi thu hoạch thanh long anh Tôn ạ. Với lại tôi cũng mua ít đồ để chuẩn bị nếu mà mưa bão không ra khỏi nhà được thì vẫn có đồ để sử dụng đấy. Tôi cũng tính là mua thêm cho cô Tiểu Hoa ít đồ để vài hôm nữa có mưa bão thì cô Tiểu Hoa sử dụng, nhưng mà công việc của tôi nhiều quá cũng không kịp đi sắm gì để mang lên đấy cả. Thôi không cần phải như vậy đâu anh John ạ. Bởi vì là tôi cũng mua đủ rồi ấy. Nên là anh không cần phải mua gì giúp tôi nữa đâu. Thôi được rồi, thế để tôi đưa cô về. Dạ vâng, cảm ơn anh.
Cô Tiểu Hoa để tôi đợi chút. Cô Tiểu Hoa về tăng trại đi. Tôi có việc phải đi luôn rồi. Em cảm ơn anh thôi nhé. Không có gì đâu. Chào cô. Cô về nhé.